Chào chị đã đến với buổi phỏng vấn ngày hôm nay. Đầy đủ của anh là gì? Tủ bom. Anh thấy ngồi đó có nóng không? Nóng thế. Có máy lạnh mà. Cảm giác nổi tiếng sướng không chị? Sướng. Rất là thích nhưng mà cũng chịu nhiều áp lực em ạ. Tự phải giữ hình tượng mà. Thế ăn ngọt hay ăn mặn? Chắc là anh ngọt, anh mặn đáy khai lắm. Vậy là anh không thích muối hả? Anh là anh kết thằng Phú. Anh có thể cho em biết số đo 3 vòng của bạn Nhi không? Anh thích chó hay mèo? Thích chó hay mèo á? Mèo hay đi chơi, đi linh tinh lắm. Anh thích gấu hơn. Anh có thích ăn kẹo xin gum vị trà xanh không? Cái gì quyền cao su thì anh thích. Trong đội võ của anh thấy ai là đẹp nhất? Có 3 đứa chắc là ông Bình á. Xấu như nhau em ạ. Chị với chị Vú ai quyền to hơn? Chị quyền to hơn. Chị với chị Nghe ai quyền to hơn? Trời, tất nhiên là tao quyền to hơn rồi. Em cảm thấy làm quýt có ảnh hưởng đến việc học của anh không? Tất nhiên là có. Quan trọng là anh cũng không học nhiều đâu. Anh thích bắt cá mấy tay? Anh bắt cá bằng lưới. Nghe có vẻ bằng lưới. Chúc mừng anh đã qua vòng 1. Chị hãy nhận xét chung về tình hình của Renshaw năm nay. Đang chạy nước rút nhưng đầy triển vọng. Bởi vì năm nay mình có thử rất nhiều thứ bất ngờ mà từ trước đến giờ mọi người nghĩ rằng sẽ không bao giờ làm được ở trên Millennium. Không phải hoàng tử công chúa như mọi năm nữa mà năm nay một cái chủ đề mới hẳn là chủ đề về biển đảo. Thì cái đấy nó rất là, anh nghĩ là rất là sáng tạo. Trong các tiết mục năm nay chị ấn tượng với tiết mục nào nhất? Tiết mục này mình cũng ấn tượng. Cái nào cũng có cái đặc biệt riêng á. Giống như của kéo lưới á thì cái trò làm gì nào vui. Bảo thì thôi không còn chỗ nào để chê. Rồi Carry On thì có mấy cái kiểu dàn dựng, chắc mốt mọi người đi coi Renshaw thì sẽ thấy. Mà dàn dựng thấy cũng thú vị. Black Flag thì không có ai nói gì được rồi. Rồi tiết mục của chị cũng hay lắm. Trong lúc tập luyện thì có gì khó khăn không anh? Trong lúc tập luyện có những cái khó khăn đó chính là về số lượng thành viên. Thì lúc đầu số lượng thành viên dự tính là 20 người. Nhưng mà sau quá trình tập luyện, sau 3 tháng tập luyện thì mọi người đã cặp kè với nhau và đã sinh ra được tới 30 người. Anh với các người mẫu của mình làm việc ổn chứ hả? Anh các bạn thì rất là dễ bảo, rất là nghe lời. Tại vì anh nghĩ là anh có một cái team của anh rất là tốt. Khi mà các bạn nói gì thì các bạn người mẫu bạn thấy là cái này đúng. Các bạn đấy kiểu các bạn mình cho người ta thấy là mình nói cái này chính xác thì người ta sẽ không bao giờ người ta có thái độ gì cả. Nên các bạn mọi thứ bây giờ diễn ra rất là suôn sẻ. Anh có hài lòng với tiến độ hiện giờ không? Cũng khá là hài lòng vì đa số tất cả mọi người đều là năm nhất, nhưng mà được cả mọi người đều là nhiệt huyết. Anh luôn không hài lòng với những cái mà mình làm được và anh kiểu luôn cố gắng là làm nó tốt hơn. Tiết mục của anh là cần phải cố gắng rất nhiều. Anh sẽ có thể phải dành thêm nhiều thời gian hơn nữa để tập riêng cho một số đôi. Anh có tự tin là năm nay anh sẽ làm hay hơn anh Tùng không? Hay hơn chứ. Anh có điều gì muốn nhắn nhủ với đại ca Tùng? Hãy đón chờ quyết năm nay. Anh có thể giải thích mối quan hệ của mình với nhà thiết kế Phan Thành Công. Thực ra bạn của anh lại là bạn thân của anh Công. Thì bạn anh giới thiệu cho anh đến anh Công. Và anh Công rất là nhiệt tình. Anh Công đã trong một buổi làm việc bên Hà Nội, anh bảo anh rất là muốn tham gia chương trình dành cho sinh viên. Và anh hy vọng sẽ được hợp tác với cả Vietnam Next Week lần này. Cảm thấy mình học được điều gì nhiều nhất từ Week? Anh được biết nhiều hơn về các em cô 2. Hòa quyện được những cái tôi để thành một team nhất định. Hiểu nhiều hơn về bản thân mình. Làm việc hết mình. Tính nhẫn nại. Để nói lên được cái ý kiến của bản thân một cách trực tiếp hơn. Làm sao để giao tiếp với nhiều người, mỗi người đều có một tính cách khác nhau. Khi mà làm việc tất nhiên là mình có tôn trọng trên dưới nhưng mà không được cả nể. Vậy chị có điều gì nhắn nhủ tới những người đang làm Week năm nay không? Mọi người cố lên. Còn có 3 tuần nữa là nên tận dụng hết 3 tuần đó. Để sau đó không còn nữa đâu. Hãy làm việc hết mình, vui hết mình. Hy vọng là mọi người sẽ gắn kết chặt với nhau hơn. Một cái week kết thúc ấy thì tự dưng em sẽ có cảm giác là kiểu em đi hết một cái quãng đường dài. Và khi mà em nhìn lại em trước week ấy, nhìn thấy mình có thể đi được đến bao xa và khả năng của mình được tới như thế nào. Mình cố gắng làm cùng với nhau, vui vẻ với nhau. Có cãi lộn thì cũng bình tĩnh, cãi xong rồi thôi Huệ. Hy vọng mọi người vẫn sẽ tiếp tục
nhiệt huyết, đam mê của mình để có thể tuần hôm đó chúng ta sẽ có được những thành quả tốt đẹp nhất. Mọi người giữ cái tinh thần như cái lúc ban đầu của mình, giữ cái tinh thần cao như thế cho đến hôm buổi grand show, thậm chí sau buổi grand show, để cho các bạn nước ngoài tham gia có thể học hỏi rất nhiều thứ Việt Nam Music Week mình và tinh thần con người Việt Nam mình qua đấy. Việt Nam Music cố lên. Anh có điều gì muốn nhắn nhủ với anh Bông, ban mỹ thuật? Cũng một câu thôi, Bông cắt chim cho anh. Vì tình yêu của tôi